On that day, people run like crazily. Some people go to the harbor to get on the boat so they can go to different countries. Everybody was scared. Ngày gần 30 tháng 4 hả con biết không, bà ngoại làm ở trong bệnh viện. Xong cái ngày hôm đó bà ngoại đi vô bệnh viện làm xong cái tới hôm mà ta nói là cộng sản vô rồi á, quá bà ngoại chạy từ bệnh viện đi về nhà, đi ngang qua cái chạy lính á, ai nấy người ta bỏ đồ lính ra người ta đi, rồi cái nón của lính á ta để dưới chân cờ. Cuối cùng hết cái nó cũng vô, con biết không, nó vô thì nhà của mình á hả, chạy ra bến tàu mà cũng chưa ra tới ngoài đó đó, cái mà xe cái rồi lái xe đi ngoài đường á hả, Việt Cộng á nó đem cây súng vô cái đầu, nó hỏi là giờ thấy VC vô rồi bây giờ chạy trốn hả. Khi mà 30 tháng 4 thì ông ngoại ở ngay Sài Gòn, ông ngoại trong quân đội ở miền Nam. Hồi đó thì cũng không hiểu rõ cộng sản lắm này kia, cho nên này, nhưng mà biết là nó rất là ác, nó đến mà thấy là nó cứ giống như là phát xít Đức ấy. Thế nhưng mà đến ngày khoảng tháng 5 á là nó kêu tất cả mọi người nào mà thuộc mà chính quyền của miền Nam á, hay là những người mà trong bộ đội á, nó kêu gọi, nó bảo là đến tập trung để đi học mấy ngày thôi để về. Nhưng mà khi mà đến mình vào cái là nó tóm gọn. Nam thì đa số rất là ngây thơ, nghe nói vậy tưởng vậy, nhưng mà họ không hiểu rõ là cộng sản nó rất là lừa đảo, nó đánh lừa không. Ông nội không có về, mấy bữa sau ông nội về, ông nội lấy xe jeep chở về nhà của bà nội. Đó thì rất là đông người ở đó, xe nối dài nhau để mà chờ, rồi cuối cùng không có vô được, lại chạy trở ra. Đó thì bỏ cái xe jeep ở đó, tất cả gia đình mới chạy cái cổng, thì chỗ đó ông nội không có vô trong đó. Mà bà nội, thật ra ông nội không muốn đi, nhưng mà bà nội con phải nói ông nội đi, tại nếu ông nội không đi là nó giết ông nội, nên ông nội vô, cuối cùng ông nội đi ra. Về nhà thì có lúc nghe bà cố nói là ông nội định tự tử, chết xong cả nhà chết hết luôn, nhưng mà bà cố không có cho. Rồi ông nội đi ra trình viện, rồi đi mất tiêu luôn, tới gần 5 năm sau mới có tin tức về. Vì ông nội con ra bị bắt tù hay bắt á. Lúc đó ngày 30 tháng 4, Việt Cộng họ bỏ bom vào trong phi trường Tân Sơn Nhất á. Nghe tiếng bom sợ lắm, khóc không à. Thấy những người lính Việt Nam Cộng Hòa ở trong phi trường họ chạy ra, máu me đầy người, rất là thảm thương, rất là hỗn loạn. Lúc đó người ta dành nhau vô phi trường để lên máy bay đi Mỹ á. Có những người leo máy bay chưa leo tới đã rớt. Sau khi mà 30 tháng 4 lúc mà Việt Cộng đi vô Sài Gòn, chiếm được Sài Gòn rồi á, thì xe tăng của Việt Cộng biết là Sài Gòn đã bị thất thủ rồi. Với một tâm trạng rất là buồn vô cùng, không biết là tương lai sẽ như thế nào khi mà sau 30 tháng 4 rồi cuộc sống rất khổ, đói kém.